Ven chứ thằng bắn chọc này là nó chọc nhảy cái này tổ non cứ chọc rất cái đó đấy cái vào rồi cái đó đấy cái là về cái vào rồi sự đấy phải ăn luôn lên bề ta làm ở đây về hơn rồi anh là bị sợ sao năng Ven chứ thằng bắn chọc này là nó chọc nhảy cái này tổ non cứ chọc rất cái đó đấy cái vào rồi cái đó đấy cái là về cái vào rồi sự đấy phải ăn luôn lên bề ta làm ở đây về hơn rồi anh là bị sợ sao năng